Sở Xây dựng Hà Nội đem sâu vào thành phố. Tin từ Hà Nội, Sở Xây dựng Hà Nội đã công bố văn thư xác định những cây mới trồng trên các con đường phố Hà Nội là cây vạn tâm, không phải là cây mỡ. Tuy nhiên, hôm nay các chuyên gia Hà Nội đi quan sát và họ xác định cây mới trồng trên đường Nguyễn Chí Thanh là cây gỗ mỡ, không phải là vạn tâm quý hiếm trong sách đỏ như lời khẳng định của Sở Xây dựng Hà Nội. Tiến sĩ Nguyễn Tiến Hiệp là giám đốc Trung tâm Bảo tồn Thực vật Việt Nam. Sau khi thu mẫu và quan sát các cây trên đường Nguyễn Chí Thanh, xác định cây mới trồng là cây gỗ mỡ. Giáo sư Lê Đình Khả, nguyên viện trưởng Viện Nghiên cứu Giống và Sinh học Lâm nghiệp, cũng khẳng định cả bốn cây mới trồng ở đường Nguyễn Chí Thanh là cây mỡ chứ không phải cây vạn tâm như mô tả trong sách đỏ. Một cán bộ của Viện Sinh thái và Tài nguyên Sinh vật nhận định cây vàng tâm và mỡ cùng một họ và cùng chi thực vật nên có điểm tương tự nhau. Nhưng cây vàng tâm là loài gỗ cực tốt và quý hiếm, trong khi cây mỡ được trồng rất nhiều và chủ yếu được dùng để phủ xanh đồi núi trọc, lấy nguyên liệu làm giấy, lõi nhỏ và ít giá trị, không có gì đặc biệt, tương đương như cây keo và bạch đàn. Tiến sĩ Hiệp cho rằng Sở Xây dựng Hà Nội tuyên bố không có cơ sở khoa học. Hà Nội hãy trả lời cây vạn tâm có tên khoa học là gì thì mới thuyết phục, nếu không hãy mời các nhà khoa học vào cuộc. Tại cuộc hội thảo mới đây được tổ chức ở Hà Nội, các chuyên gia về cây đều cho rằng dù là cây mỡ hay cây vạn tâm thì đều không thích hợp trồng ở đô thị. Giáo sư Nguyễn Lân Dũng là chủ tịch của Hội các ngành sinh học nói rằng cây vàng tâm hay cây mỡ đều sống ở độ cao 300 cho tới 400 mét so với mực nước biển, trong khi độ cao ở Hà Nội là 6 mét. Mặt khác, điều kiện nhiệt độ hay thổ nhưỡng ở Hà Nội cũng không thích hợp với loại cây này. Tuy nhiên, một điều mà các chuyên viên Hà Nội không biết hay đã quên nên không cho biết cây gỗ mỡ là loại cây thường sinh sâu. Mỗi năm thì cây gỗ mỡ bị sâu ăn lá ít nhất vài lần. Mỗi lần như vậy, sâu bò lởm ngởm, rớt đầy xuống đất, bò dày đặc chung quanh gốc. Đem cây gỗ mỡ về trồng ở thành phố là đem sâu vào thành phố.